Chào các bạn, hôm nay mình sẽ nhận các bạn liên kết các bảng với nhau trong cơ sở dữ liệu. Thì ở bài trước mình đã dẫn các bạn cách tạo bảng trong cơ sở dữ liệu ha. Và hôm nay mình sẽ ôn lại. Các bạn vào trang viết hook.com duyệt bảng trong. Sau đó mình vào cái repository SQL. Các bạn mở cái file SQL01 lên. Sẽ copy toàn bộ cái đoạn code trong cái file này. Sau đó mình vào cái phần mềm SQL Server, nhấn vào New Query, các bạn dán vào đây. Đó. Ở đây mình đã chuẩn bị sẵn tất cả các công lệnh để mình tạo ra cơ sở dữ liệu, tạo ra cái bảng bên dưới này ha. Rồi các bạn nhấn Ctrl A và mình execute. Đó, nó đã thực hiện thành công các câu lệnh bên trên. Và các bạn vào database, nhấn vào nút refresh. Đó, nó có cái bảng, có cơ sở dữ liệu là một cái sản phẩm đây. Bên trong nó có cái table, những cái bảng mà mình mới vừa tạo đây ha. Để xem được cái mối quan hệ giữa các bạn vào database diagram, nhấp chuột phải chọn new database diagram, yes. Đó, chọn tất cả các bạn, visit và chọn các bạn, sau đó nhấn vào nút add. Nó sẽ hiển thị các bạn vào trong cái diagram này ha. Đó, và mình sẽ thấy được các mối quan hệ của các bạn. Bây giờ nó chưa có liên kết với nhau và mình cần phải liên kết các bạn này với nhau ha. Đó, ví dụ mình liên kết các bạn tài khoản và các bạn loại tài khoản này. Đó, các bạn thấy hai cái bảng này nó có cùng cái tính là mã loại tài khoản này ha. Trong đó cái mã loại tài khoản của các bạn loại tài khoản này là cái khóa chính, có cái ổ khóa màu vàng vàng đây, và cái bảng tài khoản thì nó là cái khóa ngoại. Hai cái này nó sẽ liên kết với nhau ha, thông qua khóa chính và khóa ngoại. Thì để liên kết hai bảng này với nhau, các bạn cần phải sửa cái bảng mà có cái khóa ngoại ha, mã loại tài khoản đây, có cái khóa ngoại đây. Mình sẽ thực hiện cái câu truy vấn enter là sửa ha, enter table. Đó, mình sẽ sửa cái bảng tên là tài khoản. Cái bảng này nó có cái khóa ngoại ha, tài khoản. Rồi sau đó mình sẽ add với ràng buộc consent sẽ đặt tên cho cái khóa ngoại này là foreign key, viết tắt gạch dưới, và mình liên kết giữa cái bảng tên là tài khoản và cái bảng tên là loại tài khoản ha. Bảng tài khoản và cái bảng tên là loại tài khoản. Đó, cái tên này các bạn đặt kiểu gì cũng được ha. Đó. Rồi nó sẽ có cái khóa ngoại foreign key, có cái khóa ngoại là mã loại tài khoản này ha. Đó, cho nó vào hai cái dấu một đơn, rồi dán cái khóa ngoại vào đây. Tiếp tục nó sẽ tham chiếu reference, nó sẽ tham chiếu đến cái bảng tên là loại tài khoản này ha, loại tài khoản. Và nó có cái khóa chính là mã loại tài khoản đây. Đó. Ok,
phẩy. Đó. Rồi mình sẽ chạy hai cái câu lệnh này, các bạn chọn hai câu lệnh này, sau đó nhấn vào nút execute. Đó, nó đã chạy thành công ha. Rồi sau đó mình sẽ tắt cái diagram này đi và mình vào cái quản lý sản phẩm này, mình refresh lại. Rồi sau đó bạn vào database diagram, nhấn chuột phải chọn new, mình chọn các bạn loại tài khoản và tài khoản vào. Đó, bây giờ nó đã được liên kết với nhau ha. Cái khóa màu vàng vàng này là khóa chính và cái dấu vô cùng này là cái khóa ngoại. Đó, và mối quan hệ của nó là 1n ha. Trong cơ sở dữ liệu dữ liệu các bạn cần phải thiết kế các bảng với nhau sao cho nó có cái mối liên kết là 1n là ok. Nếu mà mối liên kết của nó là 11 thì mình có thể gộp chung nó cùng một bảng ha. Và nếu mối liên kết là n thì các bạn cần phải sử dụng cái bảng trung gian thì mình tách nó ra là 1n và n1. Rồi thì đây là cái cách thứ nhất. Cách này chỉ sử dụng khi mà các bạn đã được tạo sẵn rồi ha. Đó. Và cách thứ hai các bạn sẽ sử dụng khi mình mới bắt đầu tạo cơ sở dữ liệu và tạo bảng. Mình sẽ tắt cái này đi, xóa luôn cả cái cơ sở dữ liệu này. Rồi sau đó các bạn sẽ vào github.com đặt mã trung. Sau đó vào cái repository MySQL, các bạn vào cái file SQL02 liên kết bảng này ha. Rồi sau đó mình chọn tất cả và copy dán vào trong cái new query này, nhấn vào đây. Đó. Ở đây mình đã chuẩn bị sẵn cái câu lệnh này ha. Đó. Sau khi tạo cơ sở dữ liệu mình sẽ tạo cái bảng và bên dưới cái bảng mình có để sẵn cái câu lệnh là liên kết giữa cái khóa ngoại và khóa chính với nhau. Cái cấu trúc của nó cũng như cái cách thứ nhất ha, là consent, sau đó tên cái khóa ngoại, foreign key cái khóa ngoại này và tham chiếu thì foreign C đến cái bảng có cái khóa chính đây. Ok. Đó, và thứ tự của các bạn khi mà các bạn tạo nó cũng cần phải lưu ý ha. Đó, những cái bảng mà nó không có khóa ngoại thì mình sẽ ưu tiên tạo trước. Đó. Và những cái bảng mà nó vừa có khóa chính vừa có khóa ngoại thì mình sẽ ưu tiên tạo thứ nhì ha. Và những cái bảng mà nó không có khóa chính mà nó chỉ có khóa ngoại thôi thì mình sẽ tạo cuối cùng. Thì để tiện theo dõi các bạn vào trang bit.ly duyệt đặc tả. Rồi nó sẽ chuyển sang cái trang mind map của mình đây ha. Ở đây mình có cái cơ sở dữ liệu và 8 cái bảng này. Cái bảng mà nó chỉ có cái mũi tên chỉ ra thôi là các bạn sẽ tạo trước ha, nghĩa là nó chỉ có khóa chính thôi mà nó không có khóa ngoại thì các bạn sẽ ưu tiên tạo trước. Nó còn có những cái bảng như là hãng sản phẩm, hãng sản xuất đây, loại sản phẩm đây, loại tài khoản. Đó. Và tình trạng đây ha, tình trạng. Đó. Rồi những cái bảng mà nó vừa có mũi tên chỉ vào và vừa có mũi tên chỉ ra thì các bạn sẽ ưu tiên tạo thứ nhì ha. Đó. Nghĩa là nó vừa có khóa chính mà vừa có khóa ngoại luôn. Đó. Thì đây nó có cái bảng là tài khoản nè, đơn đặt hàng nè, sản phẩm nè. Đó. Và cuối cùng là những cái bảng mà nó chỉ có những cái mũi tên chỉ vào thôi, nghĩa là nó chỉ có khóa ngoại thôi ha, mà không có khóa chính thì bạn sẽ tạo cuối cùng. Đó.
đó, cái thứ tự của nó đây. Cái bảng mà chỉ có nó không có khóa ngoại nè, sẽ tạo trước nè. Rồi những cái bảng mà vừa có khóa chính vừa có khóa ngoại sẽ tạo cái gì nè. Và cái bảng chi tiết đơn hàng này đó, chỉ có khóa ngoại thôi thì mình sẽ tạo cuối cùng. Ok, rồi sau đó mình chọn tất cả ha, và mình nhấn vào nút Execute để nó bắt đầu chạy. Rồi các bạn refresh lại cái database đó. Sau đó mình xem lại trong cái database diagram, áp dụng phải chọn new, yes, chọn tất cả các bạn. Ok, đó, các bạn nó đã được liên kết với nhau thông qua cái khoản chính và khóa ngoại đây ha. Đó. Rồi, vậy là video kết thúc ở đây ha. Các bạn nếu thích video này thì hãy like, share, hãy comment bên dưới để mình trả lời. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.